hơn 12.000 ca nhiễm mới, Thanh Hóa bổ sung 31.260 F0. Ngày 18 tháng 4, Bộ Y tế cho biết ca mắc mới COVID-19 giảm 2.649 trường hợp so với ngày hôm qua. Cả nước ghi nhận 12.012 ca, các tỉnh Bắc Giang, Quảng Ninh, Hải Dương có số ca nhiễm giảm sâu nhất. Tính từ 16 giờ ngày 17 tháng 4 đến 16 giờ ngày 18 tháng 4, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 12.012 ca nhiễm mới, giảm 2.649 ca so với ngày trước đó tại 61 tỉnh, thành phố, trong đó 7.752 F0 cộng đồng. Hà Nội tiếp tục dẫn đầu cả nước dù số mắc mới trong ngày giảm còn 1.109 trường hợp, tiếp đó là Yên Bái 715, Phú Thọ 700, Nghệ An 638, Vĩnh Phúc 616, Quảng Ninh 589, Thái Nguyên 513, Tuyên Quang 511, Lào Cai 388, Thành phố Hồ Chí Minh 337, Bắc Kạn 332, Thái Bình 327, Đắk Lắk 323, Gia Lai 285, Hải Dương 274, Quảng Bình 240, Hưng Yên 239, Bắc Giang 239, Cao Bằng 202, Nam Định 199, Quảng Nam 197, Hà Giang 193, Hà Tĩnh 191, Bà Rịa, Vũng Tàu 190, Quảng Trị 170, Sơn La 149, Lạng Sơn 148, Lâm Đồng 141, Hòa Bình 141, Bình Dương 135, Bắc Ninh 130, Đà Nẵng 122, Đắk Nông 114, Bình Định 100, Quảng Ngãi 99, Hà Nam 98, Thanh Hóa 85, Lai Châu 85, Cà Mau 85, Ninh Bình 84, Tây Ninh 80, Vĩnh Long 70, Điện Biên 63, Phú Yên 56, Long An 49, Thừa Thiên Huế 49, An Giang 31, Bến Tre 30, Khánh Hòa 28, Bình Thuận 23, Bình Phước 21, Kon Tum 20, Kiên Giang 15, Bạc Liêu 13, Trà Vinh 11, Tiền Giang 5, Hậu Giang 4, Đồng Nai 3, Đồng Tháp 3, Cần Thơ 2, Ninh Thuận 2. Ngày 18 tháng 4, Sở Y tế Thanh Hóa đăng ký bổ sung 31.260 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó. Bắc Giang, -295, Quảng Ninh, -189, Hải Dương, -174, các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó. Vĩnh Phúc, +175, Bà Rịa, Vũng Tàu, +128, Quảng Trị, +27. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 19.380 ca ngày, kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 10.475.819 ca nhiễm, đứng thứ 12 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 110 phần 227 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 105.918 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 10.468.071 ca, trong đó có 8.938.247 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Hà Nội 1.534.767, Thành phố Hồ Chí Minh 606.963, Nghệ An 476.612, Bình Dương 382.811, Bắc Giang 380.590. Về tình hình điều trị, trong ngày có 4.218 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 8.941.064 ca. Số bệnh nhân đang thở oxy là 1.008 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 726 ca, thở oxy dòng cao HFNC 123 ca, thở máy không xâm lấn 32 ca, thở máy xâm lấn 124 ca, ECMO 3 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 17 tháng 4 đến 17 giờ 30 phút ngày 18 tháng 4 ghi nhận 13 ca tử vong tại Đồng Nai 2, Quảng Nam 2, Trà Vinh 2, Bắc Giang 1, Bình Định 1, Cần Thơ 1, Đồng Tháp 1, Gia Lai 1, Hải Dương 1, Quảng Ngãi 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 18 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 42.957 ca, chiếm tỷ lệ 0,4% so với tổng số ca nhiễm, xếp thứ 24 phần 227 vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 130 phần 227 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới, so với châu Á. Tổng số ca tử vong xếp thứ 649, xếp thứ 3 ASEAN, tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 25 phần 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á. Xếp thứ 4 ASEAN. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 17 tháng 4 có 154.660 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm, như vậy,
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là 209.638.138 liều. Trong đó đã có 19.526 trẻ từ 5 đến 11 tuổi được tiêm một liều vaccine.